Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Pogo. Trong video ngày hôm nay mình sẽ gửi đến cho các bạn các trận đánh đầu tiên của mình trong khuôn khổ giải Psychic Cup Relic Edition và 500CP. Như các bạn đã biết thì trong giải Psychic Cup lần này chúng ta chỉ được sử dụng tất cả các Pokemon mang hệ Psychic. Và ngoài ra thì Mew sẽ không được sử dụng. Và ở trong video đầu tiên lần này thì mình quyết định sử dụng một đội hình gồm có Malama Diglett, backline là sự hỗ trợ của Pokemon Gladen và Galarian Rapidash. Mình cho rằng các Pokemon này đều là những meta hiện hành và đang rất mạnh ở giải Psychic Cup 1500CP lần này. Malama thì mình vẫn đi các trò move quen thuộc, đó chính là Super Power và Foul Play, kèm với đó là Fast Move là Sideway. Gladen thì mình chọn Mudslap, Scorching Sand và đòn Shadow Ball. Và đặc biệt là Galarian Rapidash mình sẽ đi bộ move là Feral Wing, Body Slam và Megahorn. Mình quyết định chọn Megahorn ở trên Galarian Rapidash bởi vì đòn này có thể đánh super phát triển lên tất cả các Pokemon hệ Psychic, và trong giải đấu chỉ có các Pokemon hệ Psychic thi đấu thì đòn Megahorn hoặc là sẽ đánh neutral hoặc là sẽ đánh super phát triển, và sẽ có những đòn gần như là one shot, một trong số những Pokemon mà chúng ta sẽ được chứng kiến trong các trận đánh PvP ở dưới đây. Cụ thể các trận đánh của chúng ta trong video lần này có gì hấp dẫn, mình mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính ngày hôm nay nào. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Malama Diglett đối đầu với Gardevoir Shadow. Đây là một league cực kỳ khó, mình đã làm thức swap sang Rapidash. Rapidash có thể đạt đến 2 đòn Body Slam trước khi Gardevoir hoàn toàn có thể charm và farm đâu Pokemon này. Mình quyết định thả đòn Body Slam đầu tiên ngay sau khi sạc đủ 2 đòn Body Slam, bởi vì khi switch mình sẽ tốn một turn, do đó đây chính là cái timing tốt nhất của mình. Đòn Body Slam đầu tiên lấy được shield và tiếp tục vào đòn Body Slam thứ hai đã đi trúng đích và đưa Gardevoir vào trong trạng thái mà chúng ta có thể farm down với Gladen. Mình đã shield đòn Triple Assault và Gladen đã draw out được Pokemon ở backline của đối phương là Shadow Xatu. Xatu là một Pokemon tương đối là lạ ở giải Psychic lần này. Mình cho rằng bộ môn Pokemon này sẽ là Ashlas, Aeroace và Ominous Wing. Đây đều là tất cả các mô tương đối là thông dụng ở giải Great Open. Và đòn Ominous Wing cũng sẽ gây ra được khá lượng đêm, do đó mình đã đang siêu cuối cùng để chặn đòn này. Đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Malama. Trong kèo đấu mirror này thì khi Malama nào sẽ có năng lượng dẫn trước thì Pokemon nó sẽ có lợi hơn, và mình đã có năng lượng dẫn trước, cái đó mình sẽ dễ dàng đạt được thêm một sạc move Foul Play nữa trước khi đối phương có thể sạc được lên 2 đòn Foul Play hoặc là một Foul Play và một Super Power. Nhưng có vẻ như mình đã sai lầm và bằng một cách nào đó đối phương đã sạc được 2 đòn Foul Play. Và đây cũng sẽ là một điều kiện thuận lợi để mình kịp thời sạc được thêm một đòn Foul Play extra nữa để tấn công lên Xatu khi Pokemon này quay trở lại. Foul Play hạ Malama và đòn Foul Play tiếp theo đến từ phía Malama của mình đã dễ dàng knock out được Xatu một cách dễ dàng để về chiến thắng đầu tiên cho mình trong game đấu. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league neutral, đó chính là Gladen. Mặc dù các đòn Foul Play đánh lên Gladen là super healthy, tuy nhiên một đòn Foul Play không đủ sức để KO Pokemon này, và ngoài ra Fast Move đến từ phía Malama đều hoàn toàn không hữu hiệu và hoàn toàn bị reset bởi Gladen. Do đó Pokemon của đối phương đã quyết định chọn ở lại và tung một đòn Scorching Sand. Trước đó đối phương đã đao một shield để chặn Fast Move Foul Play đến từ mình, và trước khi đối phương kịp sạc được thêm một đòn Scorching Sand nữa, mình đã tung thêm đòn Foul Play thứ hai. Foul Play đi trúng đích và KO được Gladen của đối phương. Malama của mình vẫn còn một ít năng lượng dự trữ, và Pokemon thứ hai của đối phương chính là Galarian Rapidash. Trước khi đối phương kịp thời sạc được Body Slam thì mình đã quyết định thả Foul Play và lấy được shield, sau đó mình đã nhảy sang Rapidash để đánh kèo Mirror. Trong kèo Mirror này thì Pokemon nào tung được đòn Megahorn sẽ là Pokemon giành được chiến thắng. Tuy nhiên Rapidash của đối phương đã đi đòn High Horsepower, và ở backline của đối phương có Slowbro. Xem ra đây chắc chắn sẽ là một game đấu giành chiến thắng nữa dành cho mình, bởi vì Rapidash của mình không thể hoàn toàn hạ knock out được Slowbro chỉ với một sharp move. Do đó mình đã quyết định thả Body Slam và tạo điều kiện cho Slowbro tung một đòn Brutal Swing trúng đích.
Body Slam thứ hai đến từ phía Rapidash cũng không thể theo được Pokemon này. Tuy nhiên, Slowbro đã nằm trong hai rank mà mình hoàn toàn có thể farm down với Mudslap đến từ phía Gladen. Sau đó, mình hoàn toàn có thể dễ dàng hạ gục được Rapidash của đối phương khi Pokemon này quay trở lại. Đòn Shadow Ball đến từ phía Gladen đã dễ dàng hạ gục được Rapidash. Valerian đến từ phía đối phương giúp mình thắng trong trận đấu thứ hai liên tiếp. Lại tiếp tục là Gladen League một lần nữa, và vẫn theo kế hoạch cũ, mình sẽ tiếp tục ở lại với Malama và sạc đầy đủ hai đòn foul play. Hy vọng rằng một trong hai đòn sẽ lấy được shield từ phía Gladen bên phía đối phương. Và đòn foul play đầu tiên đúng như dự đoán đã lấy được shield đến từ phía Gladen. Đối phương phản công lại với đòn Rock Tomb. Ok, Rock Tomb đã làm giảm được sức tấn công của Malama, do đó mình đã ngay lập tức swap sang Rapidash, và trước đó đối phương cũng đã kịp swap sang Malama. Mình quyết định thả ngay Charmu Megahorn sau khi vừa sạc đủ đòn này, và Megahorn đã lấy được siêu cuối cùng từ phía Malama của đối phương. Đây rất có thể là đòn Hyper Beam, nhưng không, đó chỉ là foul play. Siêu bay rất tốt từ phía đối phương. Đây chắc chắn chỉ là một đòn foul play tiếp theo. Không, như vậy đây là đòn Hyper Beam, và Hyper Beam nó dễ dàng one shot được Galarian Rapidash của mình. Ôi, rất là khó chịu các bạn ạ. Tuy nhiên khi quay trở lại với Malama, mình vẫn kịp thời sạc được thêm một đòn foul play trước khi đối phương lên được một Charmu, và khi Gladen quay trở lại mình vẫn tiếp tục có thể tung được một đòn foul play Pokemon này. Ở backline đối phương chỉ còn đó một Slowbro, và mình đã tung ra Gladen. Và trong kèo Mirror đối với Gladen này của đối phương thì mình hoàn toàn có thể dễ dàng thắng bằng cách tung ra một đòn Shadow Ball và sau đó hoàn toàn farm down Gladen của đối phương. Shadow Ball đến từ phía Gladen của đối phương cũng không đủ sức để KO được Gladen của mình trong hai rank này, và mình hoàn toàn có thể đạt được thêm một đòn Scorching Sand nếu như đối phương tiếp tục farm, và mình đã làm được điều đó. Scorching Sand đến từ phía Gladen đã dễ dàng hạ gục được Slowbro. Không, như vậy là vẫn không đủ sức để hạ gục Slowbro, và Malama chỉ còn xúc trọng trong một vài đòn Psychic Wave. Sideway là đủ giúp mình nhận chiến thắng trong trận đấu này. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Harlick, đó là Kimeko. Kimeko là một Pokemon mang hệ siêu lanh nhưng lại có các Charmu hệ ma, Shadow Ball và Astronic. Đối phương ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của họ là Shadow Gardevoir, và mình đã phản ứng lại với việc swap Rapidash, và Rapidash của mình vẫn kịp thời lên được thêm một Charmu Body Slam thứ hai trước khi đối phương farm down mình với Charm. Và Body Slam đã lấy được cả hai shield đến từ Gardevoir. Trong theo rank này của Shadow Gardevoir thì mình hoàn toàn có thể siêu đòn Triple Assault và hoàn toàn tung ra khắp đòn Mudslap farm down Gardevoir của đối phương. Khi Kimeko quay trở lại, một đòn Shadow Ball sẽ đưa Pokemon này vào trong hai rank mà chúng ta có thể one shield và hoàn toàn farm down đối phương với Mudslap. Và mà dự kiến đó chính là một đòn Shadow Ball thử sức KO được Kimeko của đối phương. Có vẻ như EV của đối phương hơi lởm trong matchup vừa rồi. Game đấu tiếp theo chúng ta có Galarian Slowbro Delete. Đây có thể xem như là một good league cho Malama, bởi vì các đòn foul play và Psychic Wave và Sideway sẽ gây ra rất nhiều tổn thương cho Slowbro. Đối phương đã cố gắng swap sang Malama, và mình đã có lẽ trong tình huống này mình không nên tung ra Charmu foul play mà vào thẳng với Rapidash, bởi vì dù sao Rapidash cũng cần phải có một Charmu để hạ gục được Malama. Và lần này mình đã quyết định không siêu đòn foul play đến từ phía Malama, và sau đó phản công lại với đòn Body Slam. Body Slam chắc chắn sẽ KO Malama trong hai rank này, và mình cũng đã gần sạc đầy đủ được thêm một Charmu High Horsepower để dành cho Slowbro khi Pokemon này quay trở lại. Slowbro quay trở lại, một đòn Megahorn gần như hoặc là sẽ KO được Slowbro trong hai rank này. Đúng như vậy, Megahorn đã boom KO được Slowbro tương đối dễ dàng. Và đối phương nhận ra mình vẫn còn hai shield và một Pokemon ở backline, cho đó họ đã phải đầu hàng ra được game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutral League, đó là Slowking. Đối phương lập tức swap sang Rapidash, và mình quyết định chọn ở lại với Malama và tung ra đòn foul play đầu tiên với hy vọng sẽ lấy được shield từ phía đối phương.
Malama đã thành công lấy được shield đầu tiên của Galarian Rapidash và sau đó mình đã swap sang Rapidash để đánh kèo Mirror. Trong tình huống này có vẻ mình bắt buộc phải shield chặt mua đến từ phía Rapidash và sau đó tung một đòn Megahorn với hy vọng sẽ kết liễu được Rapidash đến từ phía đối phương. Khi Slowking quay trở lại, mình hy vọng rằng có thể hạ gục được Pokemon này với một đòn Megahorn hoặc là cho Malama quay trở lại để có thể hạ gục được Pokemon đó của đối phương. Bởi vì đối phương nó tung ra đòn Body Slam nên mình đã quyết định tung đòn Body Slam để có thể đưa Rapidash vào trong high rank mà mình hoặc là có thể farm down hoặc là hạ gục được đối phương với Malama. Nhưng không, đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng là Bronzong. Bronzong hoàn toàn có thể giành chiến thắng trong trận đấu này với Malama bằng cách tung ra một đòn Payback và có vẻ như đối phương đã sạc được đầy đủ một đòn Payback. Trong tình huống này thì mình đã quyết định hy sinh hoàn toàn Malama và tung ra Pokemon cuối cùng của mình là Claydon để hoàn toàn mất lap farm down Bronzong và sau đó sẽ cố gắng tung một đòn Scorching Sand đi trúng đích lên trên Slowking. Và Slowking quay trở lại, mình kịp thời tung một đòn Scorching Sand và Scorching Sand đã chưa thể KO được Slowking. Tuy nhiên một đòn mất lap nữa sẽ dễ dàng KO được Pokemon này. Đây có thể là Shadow Ball và mình không, như vậy đây chỉ là Surf. Mình quyết định không shield cho Claydon, nhưng dù sao mình cũng đã giành chiến thắng với game. Trong đấu tiếp theo chúng ta có một Harlick, đó chính là Bruisix. Bruisix hoàn toàn có thể giành chiến thắng trong kèo high shield đối với Malama. Và nếu như chúng ta đi team E và gặp Bruisix Delete thì việc đầu tiên của chúng ta là bắt buộc phải lấy được shield từ phía đối phương, sau đó swap sang Rapidash. Lần này mình đã gặp phải một xây swap tương đối khó chịu, đó chính là Metagross Shadow. Tuy nhiên một con Megahorn vẫn là thừa sức để KO được Pokemon này đến từ phía đối phương. Và khi Bruisix quay trở lại, mình sẽ dễ dàng tung ra thêm các sạc move nữa. Nếu như đối phương cố gắng farm down, mình đã kịp thời sạc được thêm một đòn Megahorn. Và nếu như đối phương không shield cho Bruisix thì đây sẽ là một đòn tiếp tục KO được Bruisix. Đối phương đã chơi tỉnh táo khi shield đòn này đến từ phía Rapidash. Malama của mình vẫn còn tương đối khỏe và hoàn toàn có thể tranh được một đòn Aqua Tail. Tuy nhiên đối phương đã pay mình với đòn Psychic Fence. Nếu đây là đòn Psychic Fence thì Malama vẫn sẽ tiếp tục sống và có thể đạt được thêm một đòn Foul Play nữa. Mình đã ngay lập tức swap sang Claydon để có thể hạ gục được Bruisix với các đòn Must Slap. Và đối phương nhận ra rằng mình vẫn còn up 2 shield, do đó họ đã phải đầu hàng. Cuối game, game đấu tiếp theo chúng ta có một list khó, đó chính là Shadow Gardevoir. Mình ngay lập tức swap sang Rapidash và vẫn cố gắng như thường lệ sạc đủ 2 đòn Body Slam. Lần này đối phương đã swap sang một Pokemon khác, đó chính là Behejem. Behejem là một Pokemon tương đối là khó chịu ở này. Tuy nhiên đòn Megahorn đã one shot được Pokemon này và khi Gardevoir quay trở lại, mình có thể ally Pokemon này đối với Claydon và Claydon hoàn toàn có thể one shield, hoàn toàn cố gắng farm down được Gardevoir Shadow từ phía đối phương. Mình đã shield được đòn Centauronoid và sau đó hoàn toàn mất snap farm down được Gardevoir từ phía đối phương. Ở backline đối phương chỉ còn đó một Bronzong và nhiệm vụ của Claydon trong tình huống này đó sẽ là tung ra một đòn Scorching Sand để lấy shield đầu tiên và tiếp tục một đòn Scorching Sand để lấy shield thứ hai. Sau đó mình có thể swap sang Malama và kết thúc game đấu này với một đòn Foul Play. Như vậy là đối phương nó không shield đòn Mudslap, sửa các bạn, đòn Scorching Sand 2 và mình đã dễ dàng farm down được đối phương để giành chiến thắng trong game đấu này. Chúng ta đang có được một chuỗi thắng lợi tương đối là dễ dàng ở các trận đấu đầu tiên của giải Psychic Cup. Chuyển sang game đấu tiếp theo chúng ta có Victini Delete và trong tình huống này mình sẽ đợi cho Victini nhả sạc move đầu tiên, sau đó mới tấn công đối phương với một đòn Foul Play và đối phương đã tung đòn Overhit. Khi sức tấn công của Victini đã bị giảm đi thì mình sẽ dễ dàng hạ gục được Victini với một đòn Foul Play và duy trì được một mức năng lượng tương đối đáng kể trên Malama. Đối phương đã quyết định swap sang Malama sau khi shield cho Victini và lần này mình đã quyết định thả đòn Foul Play trên Malama và sau đó swap sang Rapidash. Rapidash hoàn toàn có thể tranh được một sạc move Foul Play đến từ phía Malama. Tuy nhiên nếu như đây là đòn Hyper Beam thì Rapidash sẽ bị one shot.
Lần này mình đã chơi tỉnh táo khi không siêu đòn foul play đến từ phía Malama, và lần này mình sẽ cố gắng sạc được thật nhiều năng lượng, tung một đòn body slam để hạ gục được Malama. Sau đó sẽ cố gắng tung thêm một đòn Mega Horn lên trên Victini khi Pokemon này quay trở lại. Đúng như đoán, Victini nó quay trở lại. Mình đã tung ra một đòn Mega Horn đến từ phía Rapidash và đã lấy được shield từ phía Victini. Và nếu như Pokemon này cố gắng farm down Rapidash, mình sẽ tiếp tục tạo được một đòn Mega Horn. Đối phương nhận ra điều đó và quyết định thả đòn V-Create để hạ gục được Rapidash với mình. Nhưng đây sẽ là một thời cơ cho Claydon của mình hoàn toàn farm down Victini của đối phương. Overheat là một đòn rất mạnh, tuy nhiên Claydon là một Pokemon cực kỳ trâu, và mình cho rằng một đòn body slam đến từ phía Rapidash vẫn không đủ sức để hạ gục được Claydon. Tuy nhiên một đòn Shadow Ball đến từ phía Claydon Super Effective Move sẽ dễ dàng hạ gục được Rapidash Galarian trong tình huống này. Và khi Victini quay trở lại, một đòn Mudslap là quá đủ để giúp mình giành chiến thắng. Lại là một Halic, chúng ta có Rapidash D-League. Và lần này mình đã swap nhanh chóng sang Rapidash và tung một đòn Chapu Body Slam trước khi đối phương sạc được một đòn Mega Horn. Body Slam thì trúng đích. Nếu như chúng ta gặp kèo này thì gần như mọi Rapidash sẽ tung đòn Body Slam để shield bay. Mình đã quyết định shield đòn này và đối phương đã thả Back to Back Body Slam. Do đó mình sẽ có thêm thời cơ để farm thêm một ít năng lượng lên trên Rapidash. Và đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai của họ thay vì ở lại với Rapidash, đó chính là Claydon. Một đòn Mega Horn đến từ phía Rapidash rất mạnh, đưa Claydon một trong terrain mà mình có thể hoàn toàn farm down với Malama. Malama bây giờ đang có rất nhiều năng lượng. Trước khi đối phương sạc được một đòn Body Slam, mình sẽ thả một đòn Shapu Foul Play để hy vọng KO được Rapidash đến từ phía đối phương. Và tiếp tục một đòn Super Power đến từ phía Malama. Super Power đã lấy được siêu cuối cùng từ phía Rapidash. Đối phương quá tham lam khi farm quá nhiều, và điều này đã khiến đối phương phải thả giá bằng việc họ phải đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có Mathama D-League Mirror. Ok, nếu trong kèo Mirror này thì Malama nào có Timu Psych Way thì đây sẽ là một lợi thế để dành cho trainer đó có thể giành chiến thắng. Đòn foul play, hai đòn foul play đến từ phía Malama là không đủ sức để KO cờ Mirror trong tình huống này. Tuy nhiên nếu như các bạn lựa đòn Sideway thì hai đòn foul play là thừa sức để KO được Malama của đối phương. Và đối phương nhận ra điều này nên họ cố overfarm thêm một tí để có thật nhiều năng lượng đối với các Pokemon ở backline của mình. Mình không cần phải shield đòn foul play thứ hai này, mà mình hoàn toàn có thể đạt được thêm một đòn Super Power nếu như đối phương nó ngại. Đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Galarian Slowbro, và mình tung một không phải đó là Galarian Slowking, mà mình đã tung một đòn foul play trúng đích, sau đó swap sang Claydon. Claydon hoàn toàn có thể trang được một đòn search đến từ phía Slowking. Và khi Malama quay trở lại, mình vẫn có đó, mình có lại phải shield và sau đó farm thêm một ít năng lượng nữa, có một đòn Scorching Sand để kết liễu Pokemon này. Và có vẻ như mình đã overfarm hơi nhiều một tí nên đối phương nó kịp thời sạc được thêm một đòn foul play. Đòn này đã lấy được shield thứ hai từ phía mình, và Claydon của mình bây giờ đã có được 100% năng lượng. Không ngoài dự đoán, ở backline của đối phương tiếp tục còn một Pokemon hệ Poison và Psychic, đó chính là Galarian Slowbro. Và với Slowbro trong tình huống này thì mình chỉ việc tung một đòn Scorching Sand và sau đó có thể hoặc là chọn Mudslap Down. Nếu như đối phương tung một đòn Brutal Swing để KO Claydon của mình thì một đòn Body Slam nữa đến từ phía Galarian Rapidash vẫn thừa sức để KO đối phương. Hoặc là Malama có thể xuất trận và Sideway hoàn toàn farm ra hoàn toàn Slowbro. Chúng ta đang ở trong chuỗi chiến thắng 10 trận liên tiếp, và ở trận đấu tiếp theo chúng ta có Rapidash D-League. Một lần nữa mình đã xoay swap sang Galarian Rapidash. Đối phương có lẽ đi đòn Wild Charge. Đúng như vậy, vì đối phương
chỉ sạc đến 5 Fast Move nên mình đoán nó là đòn Wild Charge. Và Pokemon thứ hai của đối phương là Claydon mà quyết định thả đòn Mega Horn ngay khi vừa sạc đủ đòn này. Mega Horn thì trúng đích, và lần này mình sẽ cố gắng CMB đối phương với đòn Body Slam. Nếu như đối phương chọn siêu đòn này, mình sẽ không siêu cho Rapidash, và có thể mình sẽ chọn quay trở lại với Malama để hoàn toàn farm giao được Claydon. Có một đòn foul play là thừa sức hạ gục được Rapidash của đối phương. Nếu như Pokemon này quay trở lại, mình đã có được rất nhiều năng lượng trên Malama. Và Pokemon cuối cùng của đối phương là Malama, và trong kèo Mirror này như mình đã nói, Malama nào có nhiều năng lượng hơn xuất hiện trước trong trận đấu thì Pokemon nó sẽ có lợi thế hơn để kết liễu game đấu, kết liễu kèo đấu Mirror này. Malama của đối phương kịp thời sạc được một đòn foul play và foul play đi trúng đích. Malama của mình vẫn còn rất khỏe, và đây lại là CMB, mình hoàn toàn có thể tung một đòn foul play và farm được thêm khá năng lượng. Nhưng đối phương đã quyết định swap sang Rapidash, và lần này mình sẽ cố gắng Mudslap đối phương, và mình cho rằng đây có thể là Mega Horn, nhưng không, đối phương đã bay mình với đòn Body Slam. Lần này mình đã quyết định tung đòn Scorching Sand để có thể lấy được siêu cuối cùng từ phía đối phương. Scorching Sand thành công lấy được siêu cuối cùng từ phía Rapidash. Rapidash hiện tại đang nằm trong hell rank mà mình có thể xe quay farm ra Pokemon này nếu như đây là đòn Mega Horn. Không, như vậy là đối phương đi đòn Body Slam, mà mình cho rằng đòn của đối phương là Wild Charge. Đúng như vậy, nó chắc chắn là Wild Charge. Và một đòn Scorching Sand nữa đến từ phía Claydon dễ dàng hạ gục được Malama để tiếp tục giúp cho mình duy trì chuỗi chiến thắng trong video ngày hôm nay. Game đấu tiếp theo chúng ta có Malama League Mirror, một trận đấu mà chúng ta hoàn toàn có thể ally cho backline của chúng ta nếu như chúng ta có thể thi đấu tốt. Mình tung đòn foul play trước, và foul play đã lấy được kèm theo đó nếu mình từ sideway đã lấy được khoảng 50% HP từ Malama. Malama của đối phương phản công lại với đòn Hyper Beam, mà mình đã siêu rất chính xác đòn này. Và nhiệm vụ của Malama của mình bây giờ đó chính là sạc được thật nhiều năng lượng, tung một đòn foul play nữa để kết liễu Malama của đối phương, đồng thời duy trì được một ít năng lượng để có thể thi đấu với backline của đối thủ. Đòn foul play thứ hai đến từ phía Malama đã liên tục lấy được 2 shield đến từ phía Malama của đối phương, và đây rất có thể là đòn Hyper Beam. Mình đã quyết định shield này, tuy nhiên đó chỉ là đòn foul play. Và trong hell rank này của Malama, đối phương đã swap sang Rapidash, và mình đã quyết định tung một đòn foul play lên phía Rapidash của đối phương, và có thể ngay lập tức mình đã swap sang Rapidash để tung một đòn Body Slam cái tiểu Pokemon này. Đối phương đã CMB mình. Nếu như đây là Mega Horn thì Rapidash của mình sẽ bị hạ gục. Không, như vậy là Mega Horn vẫn không đủ sức để hạ gục được Rapidash của mình. Tuy nhiên Rapidash của mình đang nằm trong hell rank mà Malama của đối phương hoàn toàn có thể sideway farm down, và ở backline đối phương có Claydon. Mình còn phải chơi matchup này cực kỳ cẩn trọng, bởi vì đối phương hoàn toàn có thể swap và catch up move lên trên Malama. Lần này đối phương chỉ tung một đòn Rock Tomb, và sau đó Malama của đối phương đã xung trận. Một đòn foul play vẫn không đủ để hạ gục được Claydon trong tình huống này, do đó mình đã ngay lập tức swap sang Malama và tiếp tục sạc tung một đòn foul play để hạ gục được Malama của đối phương. Khi Claydon của đối phương quay trở lại, mình hoàn toàn có thể tung được thêm một đòn foul play lên trên Pokemon này. Foul play sẽ đưa, có lẽ không theo được Claydon, nhưng mà sẽ đưa Pokemon này vào trong hell rank, mà mình sẽ cố gắng sideway farm down. Và đúng như vậy, mình đã kịp thời sạc được thêm một đòn Super Power trước khi đối phương kill mình với đòn Mudslap. Super Power dễ dàng hạ gục được Claydon, giúp mình giành chiến thắng trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league cũng tương đối là khó chịu, đó là Bihichem. Bihichem hoàn toàn có thể giành chiến thắng trong kèo đấu này với Malama với việc tung ra các đòn Rock Slide hoặc là Double, kèm theo đó là Fast Move Astronix. Astronix là một Fast Move đã được update trong mùa này, update campaign trong mùa này, và đã thành một trong những Fast Move 3 trên tốt nhất game. Mình siêu chính xác đòn Double đến từ phía Bihichem,
Và bởi vì game đã bị lắc một tên cho nên mình đã tung đòn foul play, nên trên Pokemon thứ hai của đối phương là Kimeko của đối phương cũng đi đòn có vẻ như là Arsenic, và nếu như mình không nhầm thì Pokemon này sẽ có bộ move là Energy Ball và Shadow Ball. Đúng như vậy là Shadow Ball, và chiêu thức này đã gần như KO được Layden của mình. Layden vẫn còn sống, tuy nhiên đối phương hoàn toàn có thể hạ gục Pokemon của mình với Hoopa. Mình quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của mình là Rapidash với hy vọng rằng có thể hạ gục được Hoopa. Mình tung ra đòn Body Slam hy vọng rằng có thể lấy được shield từ phía Hoopa của đối phương. Và Hoopa đã dễ dàng hạ gục mình, khiến mình mất đi chủ ý chiến thắng liên tiếp của mình trong video ngày hôm nay. Game đấu tiếp theo chúng ta còn lại có một Woodlick đã quay trở lại, đó chính là Galarian Slowbro. Mình hoàn toàn có thể hạ gục được Slowbro với một đòn foul play đi trúng đích, và đối phương cần phải có 2 đòn Brutal Swing để có thể hạ gục được mình. Đối phương ngay lập tức sau khi siêu cho Slowbro đã swap sang Gardevoir. Như thường lệ mình vẫn cố gắng sập đủ 2 đòn Body Slam và sau đó tung 2 đòn này một cách liên tiếp để hoặc là hạ gục được Gardevoir hoặc là giành chiến thắng trong kèo Switch. Và đối phương đã để cho mình thắng Switch, mình vẫn đang ấp một siêu, đây có thể xem như là một lợi thế cho mình để giành chiến thắng. Ở backline có vẻ như đối phương đã đi Slow King, nhưng mình không rõ bộ move là gì, bởi vì Psyking không thể nào có move Psychic quay, bởi vì game đang lỗi hiệu ứng animation. Các chọn move của các Pokemon liên tục bị đảo lộn, do đó mình không thể phỏng đoán được chọn move của đối phương, nhưng đây có lẽ như là Water Guns. Và đối phương đã swap sang Pokemon đầu tiên của họ, đó chính là Slowbro Galarian, và đã tung một đòn foul play đi trúng đích hạ gục Pokemon này. Khi Slow King quay trở lại, mình ngay lập tức swap sang Layden. Đúng như vậy, bộ move của Slow King trong matchup này có vẻ như là Water Guns. Đối phương đã tung ra một đòn Score, và nhiệm vụ của Layden là tương đối đơn giản, chỉ cần tung một đòn Shadow Ball hoặc là một đòn Scorching Sand, còn hoàn toàn có thể farm down được Slow King. Cancel Slow King. Một đòn Scorching Sand đến từ phía Layden kèm thêm một đòn Mudslap nữa là đủ sức hạ gục được Slow King. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Neutral League, đó chính là Layden, và có vẻ như game đã khởi đầu tương đối là chậm. Đối phương đã kịp thời swap sang Malama sau khi cử một đòn Scorching Sand lên trên Layden. Một đòn foul play đi xuống đất, mình đã nhanh chóng swap sang Rapidash, và nhiệm vụ của Rapidash trong game đấu này có lẽ là mình sẽ không siêu đòn foul play đến từ phía Malama, sau đó sạc đủ 100% năng lượng để có một đòn Body Slam và một đòn Mega Hunt. Body Slam sẽ KO được Malama, và Mega Hunt hoàn toàn có thể KO được Layden khi Pokemon này quay trở lại. Và chúng ta cùng chờ xem. Như vậy Pokemon tiếp theo của đối phương là Victini. Mình đã quyết định tung ra đòn sạc move là Mega Hunt, và Mega Hunt đã lấy được shield đầu tiên từ phía đối phương. Ngay lập tức mình đã swap sang Pokemon cuối cùng của mình là Layden. Layden hoàn toàn có thể tank được một đòn V-Create và thậm chí là overhit đến từ phía Victini. Mình đã siêu đòn V-Create và đối phương swap sang Layden đến kèo Mirror. Bởi vì Layden của mình còn rất khỏe nên mình đã quyết định overfarm thêm một tí, dù đây là đòn Shadow Ball thì mình vẫn còn sống tương đối khỏe. Và một đòn Shadow Ball đến từ Layden sẽ hạ gục được Layden của đối phương nếu như đối phương quyết định không siêu. Đúng như vậy, Victini quay trở lại. Mình quyết định sát mình thật tốt và thả một đòn Scorching Sand để lấy được siêu của đối phương, sau đó swap sang Malama dễ dàng tung một đòn foul play hạ gục được Victini từ phía đối thủ. Good game. Chúng ta có rất nhiều các trận đánh trong video ngày hôm nay các bạn ạ, và lần này chúng ta có một Spicy League, đó chính là Alolan Raichu. Alolan Raichu trong giải đấu lần này mình không gặp quá nhiều nhân
đâu đó có một vài Raichu sẽ đi bộ move vào Thunderbolt và Wild Charge hoặc là Wild Charge và Grass Knot. Mình đã siêu đòn Thunderbolt và phản công lại với đòn Foul Blade, sau đó mình đã swap sang Gladen. Đối phương đã nhận ra hơi trễ và swap sang Wooper cũng tương đối là hơi trễ một tí. Điều này tạo điều kiện cho Gladen tung ra đòn Scorching Sand trước, và nếu như đối phương không thả bất kỳ chọn môn nào thì mình có thể đạt được thêm một đòn Scorching Sand thứ hai. Đối phương bắt buộc phải thả chọn môn và mình đã quyết định shield, sau đó phản công lại với đòn Scorching Sand thứ hai. Đòn này chắc chắn sẽ KO được Wooper. Và chúng ta cùng chờ đón xem Pokemon cuối cùng của đối phương là Bruisix. Bruisix đã hoàn toàn farm down được Gladen, tuy nhiên Malama của mình vẫn còn một ít năng lượng dẫn trước, do đó mình đã dễ dàng đạt được một đòn Foul Blade trước khi Bruisix đạt được đòn Aqua Tail. Đòn này dễ dàng hạ gục được đối phương. Raichu quay trở lại và mình cho rằng Pokemon này hoàn toàn có thể hạ gục mình với một đòn Thunderbolt. Và nếu như Pokemon này đi Wild Charge thì không hiểu rằng Rapidash có thể chống cự được hay không. Wild Charge đến từ phía Raichu và Rapidash vẫn còn sống sót, và mình kịp thời sạc được thêm một đòn Body Slam trước khi Raichu kịp thời farm ra mình với đòn Bone Body Slam hạ gục Raichu, khiến mình đạt được chiến thắng trong game đấu cuối cùng cũng là video ngày hôm nay. Các trận đánh của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng một xuyên với Malama, Gladen và Galarian Rapidash sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt trong những ngày mà Psychic Cup Relic Edition vẫn còn đang tiếp diễn. Nếu như các bạn thích video này, hãy để lại cho mình một like, một comment, đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Google và share các video của mình rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo nên tiền đề để mình tiếp tục làm ra những video với chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn trong thời gian sắp đến. Chào tạm biệt tất cả các bạn.